Nếu chạy là cách để sống sót, thì tại sao có những lúc cơ thể lại không cho phép bạn chạy? Không phải mọi lần đứng im đều là giả chết. Trong tự nhiên có một phản xạ khác. Khi nguy hiểm xuất hiện, con mồi không chạy, cũng không phản kháng. Nó chỉ đứng im. Và điều đáng nói là, đây không hẳn là một lựa chọn. Nhiều kẻ săn mồi không thật sự nhìn thấy con mồi theo cách chúng ta nghĩ. Chúng phản ứng với chuyển động, chỉ cần một cử động nhỏ thôi cũng đủ để trở thành mục tiêu. Trong môi trường như vậy, di chuyển không phải lúc nào cũng là lợi thế. Phản xạ đứng im này xảy ra rất sớm, thậm chí trước khi con mồi kịp hiểu chuyện gì đang diễn ra. Và trong nhiều trường hợp, nó giúp con mồi biến mất khỏi sự chú ý. Điều quan trọng là phản xạ này không đến từ ý thức. Nó không phải kiểu nên đứng im để an toàn. Nó xảy ra trước khi suy nghĩ kịp hình thành. Trong hệ thần kinh của động vật, có một cơ chế phản ứng rất nhanh với nguy hiểm. Khi tín hiệu đe dọa đủ mạnh, não không luôn chọn giữa chạy hay chiến đấu. Nó đôi khi chọn một con đường khác. Đó là giảm chuyển động đến mức tối thiểu. Không phải vì cơ thể muốn đứng im, mà vì trong khoảnh khắc đó, đó là cách nhanh nhất để tránh bị phát hiện. Tim vẫn đập, hơi thở vẫn tiếp tục, nhưng mọi chuyển động không cần thiết, bị tạm thời khóa lại. Và từ bên ngoài nhìn vào, nó giống như đứng im hoàn toàn. Khi kẻ săn mồi chưa thực sự khóa mục tiêu, con mồi đột ngột dừng lại, không phải vì nó chọn như vậy, mà vì cơ thể đã đi trước ý thức một bước. Không chuyển động đồng nghĩa với việc không tạo tín hiệu. Và trong tự nhiên, không có tín hiệu đôi khi tương đương với việc không tồn tại. Tai vẫn lắng nghe, mắt vẫn theo dõi, nhưng toàn bộ cơ thể bị giữ lại trong trạng thái tĩnh. Trong một số tình huống, chỉ cần vài giây không bị phát hiện cũng đủ để tránh hoàn toàn một cuộc truy đuổi. Nhưng nếu quan sát kỹ hơn, đứng im không phải là một trạng thái bật lên đột ngột. Nó không giống một công tắc bật tắt. Thực tế, đó là một quá trình chuyển đổi rất nhanh. Từ cảnh giác sang giảm chuyển động, rồi mới đến trạng thái đứng im hoàn toàn. Chỉ là quá trình đó diễn ra quá nhanh, đến mức mắt thường không nhận ra từng bước chuyển. Vì vậy, chúng ta có cảm giác nó xảy ra ngay lập tức. Nhưng phản xạ này không phải lúc nào cũng kéo dài. Nhiều khi, nó chỉ tồn tại trong một khoảng rất ngắn. Một khoảng trễ giữa việc nhận nguy hiểm và việc cơ thể bắt đầu hành động. Trong khoảng đó, con mồi đã thấy nguy hiểm, nhưng cơ thể chưa kịp mở khóa phản ứng tiếp theo. Mắt vẫn quan sát, não vẫn xử lý, nhưng chân chưa thể di chuyển. Và đôi khi, chính khoảng trễ rất nhỏ này lại là thứ quyết định toàn bộ kết cục. Ở linh dương, đứng im không phải là phản xạ duy nhất. Nó thường đi kèm với những thay đổi rất tinh vi. Tai xoay nhẹ theo hướng âm thanh, ánh mắt điều chỉnh liên tục, cơ thể hạ thấp trọng tâm trong tích tắc. Những thay đổi này xảy ra trước cả khi phản ứng đóng băng xuất hiện, và chúng quyết định rất nhiều liệu con mồi sẽ đứng im hay chuyển sang bỏ chạy. Điều đáng chú ý là toàn bộ quá trình này diễn ra trong vài giây. Nhưng trong vài giây đó, mọi lựa chọn sinh tồn đều được quyết định. Có những khoảnh khắc phản xạ đứng im này thực sự hoạt động hiệu quả, kẻ săn mồi lướt qua rất gần. Nhưng việc đứng im, tập trung vào kẻ săn mồi, giúp nó tránh khỏi một cuộc rượt đuổi. Nhưng có lúc, khoảng cách vẫn còn, thời gian vẫn đủ. Nhưng cơ thể vẫn không di chuyển, không phải vì không có cơ hội, mà vì cơ hội đó đến đúng lúc, nhưng không trùng với thời điểm cơ thể sẵn sàng phản ứng. Khi mức căng thẳng tăng lên, phản xạ này bắt đầu thay đổi. Nó không còn là lợi thế nữa, hệ thần kinh không còn cố gắng chọn phương án tốt nhất. Nó chỉ cố giữ cho hệ thống không sụp đổ. Và cách nhanh nhất để làm điều đó là dừng lại.
Khoảng cách đang rút ngắn, nguy hiểm đang tiến lại gần, nhưng cơ thể vẫn không phản ứng. Không phải vì nó không nhận ra, mà vì nó không còn khả năng phản ứng kịp nữa. Đây không phải là lựa chọn, mà là một giới hạn. Nếu đứng im có thể giúp nó không bị phát hiện, nhưng cũng có thể khiến nó bỏ lỡ cơ hội cuối cùng. Thì phản xạ này thực sự đang bảo vệ nó hay đang giới hạn nó? Câu trả lời có thể đơn giản hơn chúng ta nghĩ. Khi chưa bị phát hiện, đứng im giúp sống sót. Khi đã bị phát hiện, nó trở thành rủi ro. Nhưng trong tự nhiên, chỉ cần một hành vi hoạt động tốt trong phần lớn thời gian là đủ để nó được giữ lại. Tiến hóa không chọn điều hoàn hảo, nó chỉ giữ lại những gì còn hiệu quả. Chúng ta thường nghĩ sinh tồn là những quyết định đúng đắn, nhưng đôi khi không có quyết định nào cả, chỉ có những phản xạ xảy ra trước khi ta kịp nhận ra. Và trong một số khoảnh khắc, ranh giới giữa sống và mất đi không nằm ở việc bạn làm gì, mà nằm ở việc bạn có kịp phản ứng hay không. Vậy trong tự nhiên, liệu sinh tồn là lựa chọn hay chỉ là phản xạ đến đúng thời điểm?